Arsenal vừa trải qua hai trận liền thiếu vắng Saliba, Odegaard lẫn Saka. Và một giải quyết cấp 3 trực tiếp như thế đủ khiến hâm mộ lo sốt bóng. Nhưng giờ đây tình trạng khác, đội bóng Arteta vẫn chưa đầy tự tin. Trong video hay đối với một trận đấu đúng và tìm ra lời giải hay cả khi không có những tên quan trọng nhất. Ở từng vị trí những gương mặt trẻ cả mới và cuối cùng đều mang lại cảm giác yên tâm. Lúc đưa ra là thay Saliba và khán giả rất là chủ cổ. Trong kênh Matteo Martinelli cũng làm tốt nhiệm vụ giúp quả lốc khoảng trống trong pha điều. Khi mang đến chủ kỳ đến đội hình chính là sự thay thế để đáp ứng được kỳ vọng. Có thể nói Arsenal giờ đã đủ chiều sâu để không còn phụ thuộc vào một vài ngôi sao. Có lẽ chưa bao giờ người hâm mộ Arsenal lại cảm nhận rõ sự trưởng thành của tập thể này như ở trận đấu trên đất Tây Ban Nha vừa qua. Trong chuyến hành quân đến San Mamés để chạm trán Athletic Bilbao đến trận mở màn Champions League, huấn luyện viên Mikel Arteta đã buộc phải đưa ra những quyết định thực sự khó khăn. Không William Saliba, không Martin Odegaard và cũng không Bukayo Saka. Đây đều là những trụ cột của đội bóng, những cái tên mà chỉ cần thiếu vắng thôi cũng đủ khiến người hâm mộ lo lắng. Thế nhưng Arsenal đã chứng minh rằng họ không còn là tập thể phụ thuộc vào vài cá nhân xuất chúng mà là một cỗ máy vận hành trơn tru, nơi bất kỳ ai cũng có thể đứng dậy tỏa sáng. Tiêu biểu nhất chính là màn trình diễn của Christian Mosquera, trung vệ trẻ người Tây Ban Nha được Arteta tin tưởng sắp xếp đá chính thay cho Saliba, và anh đã đáp lại niềm tin đó vào một trận đấu hoàn hảo. Ở một sân vận động rực lửa như San Mamés, Mosquera vẫn giữ được sự điềm tĩnh đáng kinh ngạc. Anh thực hiện chính xác 95% số đường chuyền, 75/79, nhiều hơn bất kỳ cầu thủ nào trên sân, qua đó trở thành mắt xích quan trọng trong việc giúp Arsenal triển khai bóng từ phía dưới. Không chỉ vậy, anh còn có 7 lần giải vây, 6 pha phá bóng và thắng 5/8 tình huống không chiến. Với một trung vệ mới 21 tuổi, đây là những con số khiến mọi sự so sánh với Saliba cũng trở nên bớt gay gắt. Ali McCoy thậm chí phải thốt lên trên sóng TNT Sport rằng Mosquera đã làm cực kỳ xuất sắc. Martin Keown, cựu hậu vệ huyền thoại của Arsenal cũng không tiếc lời khen ngợi của đội. Trong khi đó, tuyến giữa và